Ngồi. Anh đứng ra đây đi, anh lấy ghế anh ngồi đi. Nằm. Bằng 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 chết rồi mà làm yên nhỉ, vẫn thẳng cẳng thế à, trong bụng quá nhỉ. Cho dậy đi. Dạ dạ. Không thích dậy đâu, không thích dậy à. Ok mà. Ngồi vậy thì nào. Bằng bằng. Ôi giời, chưa kịp bằng bằng nó lăn ra à. Bằng bằng. Xong rồi. Lại đi. Dậy. À, ngồi. Năm. Năm. Băng băng. Chịu chết. Ôi giời. Rồi rồi. Nữa đi. Đây. Đẹo chưa? Ngồi. Năm. Năm. Nằm. Không thích nằm ấy. Nằm. Chưa thích nằm à. Nằm. Nằm. Băng băng. Không chết. Chết. Cho ăn cho ăn. Băng băng. Này mãi không chịu. Con này sống dai mà. Lần sau nó nằm rồi cho nó ăn một miếng. Nằm yên. Đi chơi đây. Rồi. Đáng định bắn. Không. Ngồi. Xích. Xúc xích. Nằm. Nằm. Xích. Băng băng. Chết mất luôn đi con này. Ôi à. Nữa đi. Xích. Băng. Không chết. Không chết. Băng băng. Mày chết à, lấy anh giữ được bao lâu? Cấm cực quậy. Rồi. Vẫn cố nằm kìa. Thôi, ok. Dạ. Đít lạc to mà. Nằm. Rồi. Băng băng. Chết chưa? Để yên mà. Yên nhé. Rồi, rồi. Vẫn cố nằm để xem ăn thêm miếng nữa đây. Cho thêm miếng nữa. Em miếng nữa đấy, lần sau bên này cho thêm miếng nữa. Nằm ăn vạ đi. Đó này. Không. Không. Kìa kìa đấy. Ui giời ui giời. Thôi. Xấu hổ quá, xấu hổ quá. Nào. Rồi. Băng băng. Quay chưa? Ok. Mình muốn thêm miếng nữa à? À. Cho thêm miếng nữa. Bữa giữa. Thôi. Đấy. Thêm miếng nữa. Thôi.
5 5 5 Lạnh không nào? Đấy. Thế giờ quay vào chỗ ấm ngắt nằm ngay. Bằng bằng. Bằng. Chết rồi, chết rồi. Chết chưa? Chết rồi mà đầu vẫn ngọ ngoại à? Bụng to này. Nó sao? Bằng. Chưa chết. Băng không chết. Băng băng nhiều quá. Băng băng. Con mà cho là ăn xúc xích nó tưởng thuốc độc ăn nó chết thì có. 5 rồi. Băng băng. Ui sao trần trồng trần kìa. Thẳng cắn ấy kìa. Ăn ba thêm phát nữa. Thôi nha, hết mùi rồi. Nốt phát nha. 5 Băng băng. Lộn mấy vòng. Nè. Thôi, không xếp giỏi, hôm nay giỏi, giỏi hơn. Chồng ơi, chồng giỏi quá, xúc xích giỏi quá. Nghe lên. Mặt rồi. Ui, xấu xí, đen xì. Rồi, hết đời học rồi. Không. Kìa kìa. Xích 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 xích. Xúc xích. À, xúc xích, xúc xích. Nghịch, nghịch túi chị.